chào các bạn, mình là Cherry đây. Hôm nay mình đã trở lại với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn học về chủ đề 1. Chủ đề Animal. Hello, Cherry. Hello, Teacher Bình. How are you today? I'm fine, thank you. Ok, bữa nay chúng ta sẽ học bài 1 với chủ đề về động vật. Ở đây chúng ta sẽ có là 6 con vật. Ok. Ok. Rồi, từ đầu tiên đó là chúng ta sẽ nói về từ động vật. Từ này sẽ có 3 âm. Ở đây là có 3 âm này ha. Ok, đây là cái phiên âm trong quốc tế đó ha. Ở đây chúng ta sẽ thấy cái từ đầu tiên đó là cái âm là âm A. Chúng ta cần có cái dấu nhấn ở đây là dấu sắc là thành Á. N với Y là thành Ly. Rồi chữ L này chúng ta thường sẽ đọc là âm O. M với O với Huyền thành Mồ. Animal. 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 Rồi từ này dễ không? Dễ. Rồi mình đọc lại ha. Animal. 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 Ok, good job. Rồi mình qua từ tiếp theo ha. Ok. Từ tiếp theo là chúng ta có cái từ là snake. Snake. Đây là con rắn ha. Con rắn. Rồi con rắn thì chúng ta sẽ đọc cái âm này là chúng ta sẽ đọc là âm E ha, âm E là N, E với câu cuối cùng là chúng ta có âm K. Âm K là chúng ta sẽ đẩy hơi ra. Đầu tiên chúng ta sẽ có chữ X ở đây ha, chúng ta sẽ xì hơi ra. Đọc là Snake. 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 Dễ không các bạn, từ từ thôi ha. Snake. Snake. Ok, snake là con gì? Snake là con rắn. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ có âm K ở phía sau nha, nhớ là ha, đẩy hơi ra. Snake. Snake. Ok, snake. Snake. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có là con khỉ. Ok, khỉ này sẽ có 2 âm, chia làm 2 ha. Chúng ta sẽ có là M rồi ớ rồi ngờ. Chúng ta sẽ đọc là mấn. Mấn. Chữ K này chúng ta sẽ đọc âm khờ. Monkey. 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 Monkey là con Khỉ. ok, dễ quá. Next. Next. Rồi chúng ta sẽ có con gì tiếp theo đây? Con ngựa. Con ngựa. Ok, con ngựa ở đây chúng ta sẽ đọc cái âm là làm O. O. H, O và R rồi ha. Horse. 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 Con ngựa. Con. Horse. Horse. Very good. Tiếp theo sẽ có cái con này là con gì đây? Con lạc đà. Việt Nam mình có con lạc đà không? Việt Nam mình không có lạc đà hay lạc đà sẽ sống ở sa mạc thôi. Việt Nam mình rất là ít có lạc đà, có trong sở thú thôi. Rồi ok, sẽ đọc cái này là khào với A thành dấu sắc là thành khá. Khá. M với O thành Mồ. camel. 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 Ok. Rồi cuối cùng chúng ta có con gì đây? Con tê giá. Con hà mã. Con hà mã. Ok, đây là hà mã rất là dễ thương. Chúng ta sẽ có cái âm này, chúng ta sẽ đọc là O với U. O. Po. Po. Hippo. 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 Yeah, very good. Rồi, con cuối cùng là con tê giác. con này nó có cái sừng nữa, sừng nó quý hiếm lắm đó. Cũng là âm O. Chúng ta sẽ đọc là no. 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 Rhino. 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 Ok, very good job. Chúng ta đọc lại từ đầu ha, 6 con. Snake. Snake. Monkey. Monkey. Horse. Horse.
camel, camel, hippo, hippo, rhino. rhino, Ok, và con vật chúng ta gọi là gì? animals, Animals. animals. Ok. Chúng ta sẽ đặt một số câu liên quan đến 6 cái từ chúng ta vừa học nha. Các bạn học từ vựng thì chúng ta cần phải học luôn cả câu để chúng ta biết nói thành câu, chứ chúng ta không có nói là một từ không được ha. Rồi ở đây cô có câu ví dụ là đây là một con rắn. Ok, đây là một con rắn. Chúng ta sẽ nói là this is a snake. This is a snake. Ở đây chúng ta sẽ có cái từ this có nghĩa là đây là, hay tô màu đỏ nha các bạn dễ thấy đó. This nghĩa là đây là. This là gần. This có nghĩa là con vật mà nó gần mình ha, thì mình sẽ chỉ là this. Mà chỉ có một con. Đúng rồi. This is a snake. This is a snake. This is a snake. This is a snake. Rồi nếu mà một con vật mà nó ở xa mình ha, thì chúng ta sẽ dùng cái từ thay thế cái từ this, đó là từ that. That là đằng kia ha, hoặc là chúng ta nói là đó đó ha, đó nghĩa là cái ở xa mình đó. That is a snake. That is a snake. That is a snake. That is a snake. Ok. Nếu như mà chúng ta chỉ về nhiều con vật thì chúng ta không có dùng cái từ this, từ that nữa, mà chúng ta sẽ dùng cái từ thay thế, đó là từ these. These. These là nhiều con vật nhưng mà ở gần mình. Đây là những con khỉ, ví dụ đây là con khỉ nè. These are monkeys. These are monkeys. Các bạn để ý là chúng ta sẽ có từ monkey là con khỉ, nhưng mà ở đây là nhiều con khỉ, do đó chúng ta có chữ s ở phía sau đây ha. Chúng ta nhớ là phải xì ra phía sau là monkeys. Monkeys. These are monkeys. These are monkeys. Rồi nếu mà nhiều con khỉ mà ở xa thì chúng ta sẽ nói là those are monkeys. Those are monkeys. Those are monkeys. Those are monkeys. Rồi bây giờ đố con biết là nếu chúng ta nói là có nhiều con tê giác ở xa thì chúng ta nói làm sao? Those are rhinos. Very good job. Nếu có nhiều con tê giác ở gần thì chúng ta nói làm sao? These are rhinos. Nếu có nhiều con hà mã ở gần thì chúng ta nói làm sao? These are hippos. Có nhiều con hà mã ở xa nói làm sao? Those are hippos. Very good job. Ok. Rồi, con nói với mấy bạn đi. Các bạn hãy vào kênh của mình là Học Tiếng Anh bé Cherry. Các bạn nhớ bấm subscribe. Subscribe là nút gì? Đăng ký kênh. Đăng ký kênh cho mình, like cho mình và thả tim cho mình nha. Để mà bạn có động lực để làm những video tiếp theo cho các bạn nha. Xin chào, hẹn gặp lại. See you. Bye.